Kênh Cần Thơ Ký Sự kính chào quý vị khán giả, chào mừng quý vị đã trở lại với kênh. Thì hôm nay trên kênh em cũng tiếp tục cập nhật về thành phố Cần Thơ đó quý cô chú anh chị. Hiện tại những ngày cuối tuần nắng, thời tiết rất là tốt rồi chú. Và địa điểm đang ghi hình đây trước mặt của chú anh chị ha. Bên kia sông đó là Đoàn 30 của thành phố Cần Thơ, nằm ở phía mé sông là gạch Khai Luông nha cô chú. Gạch Khai Luông cạnh mé sông, từ ngoài cầu đi bộ của chú đi thẳng qua đó là gạch Khai Luông, đi qua tới đường Trần Phú luôn. Ngày xưa là cầu Sáu Thanh đó cô chú, là thông một cái con gạch. Hiện tại đó là trung tâm thương mại Cái Khế cô chú anh chị ơi. Đây là gạch Khai Luông với những hình ảnh thân thương về những hình ảnh xưa của Cần Thơ cô chú. Vì hiện tại bây giờ là tròn 30. Giờ khu vực này là cầu Cái Khế quý vị. Cầu Cái Khế, buổi sáng tại thành phố Cần Thơ thật là mát mẻ. Và vào hướng ly mái này là chỗ trung tâm thương mại Cái Khế dưới mé sông này cô chú. Thì cái nhà lồng cô chú đang quan sát thấy là nhà lồng của thực phẩm rau quả dưới mé sông. Bán cũng đầy đủ các mặt hàng rau củ quả tươi sống cô chú, và những cái thực phẩm như thịt cá rồi đầy đủ cô chú anh chị. Nhà lồng rau quả thực phẩm, những hình ảnh về khu vực Cái Khế về. Xin mời cô chú tham quan một số cái hình ảnh về thành phố Cần Thơ em ghi hình gửi đến quý cô chú anh chị. Một buổi sáng tại trung tâm thương mại Cái Khế với thời tiết nắng khá là ok cô chú anh chị. Thời tiết đẹp, quá đẹp luôn. Rồi mời cô chú sẽ du lịch qua màn ảnh nhỏ với những hình ảnh mới nhất về thành phố Cần Thơ. Đây là trung tâm thương mại Cái Khế của chú anh chị, với những cái cơ sở và những cái nhà hàng hạng sang của chú đó. Xin mời cô chú du lịch qua màn ảnh nhỏ. Giờ cụ thể chúng ta sẽ vô hướng phía sau, phía ngoài của trung tâm thương mại Cái Khế quý vị. Chợ Cái Khế cụ thể. Xin mời cô chú anh chị. Đầy đủ các mặt hàng rau củ quả với cô chú anh chị. Nhắc lại cô chú là mình đang di chuyển khu vực
Thank